Thành Nghị đi lưu diễn ở Iki đã gây ấn tượng với khán giả qua từng chi tiết để rồi lại bị tổn thương bởi những lời chế giễu trên mạng. Tình yêu của người hâm mộ từng mang lại nụ cười trên môi anh, nhưng giờ đây, giữa những phản ứng dữ dội, anh vẫn chịu đựng nỗi đau và kiên trì quảng bá bộ phim. Lần này, chúng tôi vẫn ở bên anh, nói với anh, đừng sợ, anh luôn được yêu thương. Hôm trước, lúc Trình Nghị đi lưu diễn ở Iki, rõ ràng là anh ấy rất vui vẻ, trên mặt vẫn còn mỉm cười, nhưng khi bị mấy người quốc trêu chọc, anh ấy lại trở nên ngượng ngùng, đỏ mặt, xấu hổ đến mức không biết phải làm sao. Buổi tối khi cùng mọi người xem phim, anh ấy vô cùng tự tin và tràn đầy tự tin khi nói về cốt truyện. Anh ấy chú ý đến từng chi tiết nhỏ trong phim nên anh ấy tin rằng bất kỳ ai xem phim cẩn thận chắc chắn sẽ cảm nhận được. Anh ấy nói rằng khán giả là thầy của mình và anh ấy hoan nghênh mọi người đóng góp ý kiến. Anh ấy có thể học hỏi được rất nhiều từ khán giả, nhưng nếu ai đó vô tình bình luận mà không xem chương trình, anh ấy sẽ không lắng nghe. Chính vì lời nói của anh mà những người có động cơ thầm kín trên mạng đã cắt bỏ phần đầu và phần cuối lời nói của anh, còn bịa đặt tin đồn rằng Trình Di đang giáo dục khán giả, ngay lập tức trở thành chủ đề nóng hổi. Chỉ trong một đêm, trên mạng đã xuất hiện rất nhiều bài viết bôi nhọ Trình Dịch. Đám anh hùng bàn phím kia không tiếc công sức chỉ trích và bôi nhọ Trình Dịch, không biết lời nói của mình sẽ gây tổn thương cho Trình Dịch đến mức nào. Vài năm trước, trong một buổi hòa nhạc trên mây, dù không làm gì sai, Trình Dịch vẫn bị cả mạng lưới bôi nhọ. Sau đó, một Trình Dịch tươi cười không còn nữa, anh trở nên im lặng, không còn thích cười nữa. Anh khép chặt trái tim mình, có lẽ chỉ có khóa chặt trái tim mới có thể tránh khỏi tổn thương. Sau đó, Quốc Quả dùng tình yêu thương của mình để sưởi ấm cho Trình Nghị từng chút một, nói với Trình Nghị rằng anh ấy vẫn còn chúng tôi sẽ luôn ở bên anh ấy, rằng anh ấy không còn cô đơn nữa. Quốc Quả rất cưng chiều Trình Nghị, và dù anh ấy có làm gì, Quốc Quả cũng sẽ ủng hộ anh ấy vô điều kiện. Cứ như vậy, Trình Nghị vốn khép kín lòng mình, giờ đây đã dần mở lòng với đám người Quách Quả. Anh cũng dần trở nên vui vẻ, mọi thứ đang dần chuyển biến theo chiều hướng tốt đẹp. Hình ảnh Trình Nghị tươi cười ngày nào cuối cùng cũng đã trở lại. Tuy nhiên, khi Cao Sơn Hải lên sóng, một số người lo ngại phim của Trình Nghị sẽ quá nổi tiếng và ảnh hưởng đến họ, nên họ ráo riết tìm kiếm điểm trừ. Dù không đúng sự thật, họ cũng sẽ photoshop cho giống thật. Mục tiêu của họ là khiến phim của Trình Nghị không được yêu thích. Nếu có thể khiến Trình Nghị biến mất khỏi giới giải trí thì càng tốt. Thế là họ tổ chức bôi nhọ Trình Nghị và Cao Sơn Hải. Trình Nghị chắc hẳn đã chứng kiến tất cả. Anh không hiểu tại sao những người này lại thù ghét mình đến vậy. Dù anh chẳng làm gì sai hay nói gì sai, anh chỉ muốn quay phim thật tốt, chưa từng nghĩ đến việc cạnh tranh với ai. Chẳng phải ngành này là nơi trăm hoa đua nở sao? Muốn gì thì cứ nỗ lực hết mình, sao phải dùng đến chiêu trò như vậy? Chắc hẳn Trình Nghị rất buồn, anh ấy là người chu đáo như vậy. Sau khi chứng kiến tất cả những chuyện này, anh ấy có buồn đến mức mất ngủ không? Ngày hôm sau, trong buổi phát sóng trực tiếp trên Tencent, trông Trình Nghị hốc hác thấy rõ, ánh mắt anh không còn chút ánh sáng như hôm qua. Ai tinh mắt cũng có thể nhận ra tâm trạng anh đang không tốt, nhưng vì quảng bá phim, anh vẫn cố gắng gượng cười. Nhìn thấy cảnh đó, chúng tôi thực sự thấy đau lòng. Cuối cùng chúng ta cũng sưởi ấm được trái tim Trình Nghị, nhưng lần này anh ấy có định trốn tránh nữa không? Tôi thực sự muốn nói với anh ấy rằng đừng sợ hãi lần này, bởi vì anh ấy là người chúng ta yêu, và chúng ta sẽ luôn bên cạnh anh ấy, mãi mãi ủng hộ anh ấy. Chỉ cần anh ấy quay lại, chúng ta sẽ luôn ở đó. Có đôi khi tôi thực sự chỉ mong Trình Nghị đừng lên mạng. Trên mạng chẳng có gì hay ho cả, tốt nhất là đừng xem. Sau khi quay phim, anh ấy nên nghỉ ngơi cho khỏe, đừng nghĩ ngợi gì cả, cứ sống tốt thôi. Cho dù anh ấy có biến mất trong thời gian nghỉ ngơi, chúng ta không thể gặp anh ấy nữa cũng không sao cả, chỉ cần chúng ta biết anh ấy vẫn ổn là được. Năm 2025, bộ phim võ thuật xếp hạng S+, đi lên núi và biển, với sự tham gia của Trình Nghị đã thất bại ngay sau khi ra mắt, khiến cư dân mạng đặt cho biệt danh xe nhai pass, nghĩa là chương trình duy nhất đóng sập cánh cửa chất lượng cho những bộ phim dài tập. Bộ phim kinh phí 320 triệu nhân dân tệ này dựa trên sự nổi tiếng còn sót lại của Lục Liên Tháp và bối cảnh Võ Lâm Du Ký mới là đã trở thành hit ngay cả trước khi ra mắt. Tuy nhiên, chất lượng sản xuất kém cỏi của nó đã gây ra làn sóng chỉ trích rộng rãi trên mạng. Từ hiệu ứng cắt ghép và lỗi diễn xuất cho đến diễn xuất gây tranh cãi và thậm chí cả khó khăn về tài chính, bộ phim gần như hội tụ mọi khuyết điểm của một bộ phim dở tệ. Sản xuất thô, hình ảnh cắt phông xanh cho trò chơi web, trang phục và đạo cụ rẻ tiền tràn ngập màn hình. Cùng Sơn Hải, được đầu tư 300 triệu nhân dân tệ, nhưng khán giả lại thấy rõ ràng là số tiền đó bị sử dụng sai mục đích. Các hình cắt phông xanh trông rất giả tạo và cảnh phi mã trên vách đá bị chỉ trích đặc biệt vì không bằng hiệu ứng đặc biệt trong game trực tuyến. Trang phục thì thảm họa, bộ trang phục lụa hồng của Trình Dịch bị chế giễu là Hakimi cổ lỗ sĩ, sặc sỡ, còn kiểu trang điểm, môi đỏ ma cà rồng,
của NASA thì làm lu mờ hoàn toàn bộ phim. Phim thậm chí còn sử dụng thảm cỏ giả kiểu Pinduoduo và trang phục kiểu trường quay, tạo nên cảm giác rẻ tiền rõ rệt, thậm chí còn lố bịch hơn nữa là những cảnh quay hỏng liên tục. Khoảng phút 25-40 của tập 14, một tờ giấy trong tay phải của nhân vật chính Tiêu Thu Thủy vô tình xuất hiện trong cảnh quay. Trong tập 15, tờ giấy lại xuất hiện từ góc chăn và thậm chí còn có cảnh Tiêu Thu Thủy đi dép Crocs trong một vở kịch hóa trang. Mặc dù nhà sản xuất giải thích đây là clip thử vai bị rò rỉ, nhưng những lỗi lặp đi lặp lại này cho thấy sự thiếu cẩn thận của ekip sản xuất. Logic chuyển thể gây nhầm lẫn, bối cảnh hệ thống bắt đầu tốt nhưng kết thúc tệ và cốt truyện đầy dẫy sai sót. Đi lên núi biển, chuyển thể từ Trung Hoa Anh Hùng của Ôn Thụy An kết hợp bối cảnh du hành trong sách cộng hệ thống. 5 tập đầu tiên liên tục nhấn mạnh cách hệ thống tăng độ khó của cốt truyện với các nhân vật mới đi kèm với lời nhắc của hệ thống, tạo ra trải nghiệm giống như trò chơi từ góc nhìn trên cao. Tuy nhiên, sau 5 tập, hệ thống xuất hiện rải rác, đôi khi hoàn toàn biến mất trong 5 tập rồi lại xuất hiện trở lại sau tập thứ 10. Cảm giác mất kết nối này khiến khán giả thốt lên, biên kịch bị tâm thần phân liệt rồi. Kịch bản, với mục tiêu tạo cảm giác hồi hộp đã cho nam chính những màn gian lận một cách tùy tiện, thêm thắt những kỹ năng thiếu logic và chỉ dựa vào kỹ thuật dây thép cho các cảnh chiến đấu, với rất ít cảnh hành động thực tế. Những kỹ thuật kiếm long tuyền di sản phi vật thể và các chiêu thức khó nhằn trước đây được quảng bá giờ đây chỉ còn là những động tác xoay người chậm rãi và vô số tư thế trong phim cuối cùng, làm loãng hoàn toàn tinh thần võ thuật đến mức khó nhận ra. Tranh cãi về diễn xuất của Thành Nghị, lời thoại gốc quá cứng nhắc, chàng hiệp sĩ trẻ trở thành ông bố eo to. Lời thoại gốc của Thành Nghị đã bị chỉ trích rộng rãi. Phát âm của anh ta líu nhíu và hồn hển, khiến khán giả phải thốt lên, không có phụ đề. Tôi hoàn toàn không hiểu anh ta đang nói gì. Vai diễn chàng hiệp sĩ trẻ Tiêu Thu Thủy của anh bị chỉ trích là một người trai eo to đóng vai một người phụ nữ yếu đuối, với diễn xuất bị chỉ trích là quá kịch tính và dàn dựng quá đà. Đặc biệt, diễn xuất sống động của anh đã tạo nên sự tương phản rõ rệt với Lý Liên Hoa vốn kín đáo trong Tháp Liên Hoa, khiến khán giả phải thốt lên. Tôi xấu hổ đến mức phải chôn chân xuống đất. Mặc dù Trình Nghị luôn hết mình với công việc quay phim, thậm chí còn bị đứt ngón tay khi dương cung trong Cao Sơn Hải mà không có diễn viên đóng, thế nhưng nỗ lực của anh vẫn không thể che giấu những sai sót cơ bản trong kịch bản và quá trình sản xuất. Cư dân mạng thẳng thắn bình luận, Liên Hoa Tháp quá hoành tráng, khiến khán giả kỳ vọng cao, nhưng Cao Sơn Hải chứng minh rằng Trình Nghị không thể cứu vãn một kịch bản tệ hại. Tình thế tiến thoái lưỡng nan về vốn và nghi ngờ dữ liệu. Vốn Đài Loan nắm giữ 27% công ty với hơn 80 quảng cáo vượt núi vượt biển, đang sa lầy trong khủng hoảng tài chính. Nữ diễn viên phụ gốc Lý Khải Hân đã bị xóa khỏi các phương tiện truyền thông chính thức do những bình luận gây tranh cãi trong quá khứ. Nhà sản xuất China Film Media Asia đã khẩn trương gỡ bỏ các tài liệu quảng cáo của cô và đề xuất giải pháp hoán đổi khuôn mặt bằng AI. Tuy nhiên, các nhà đầu tư Đài Loan nắm giữ 27% trong số 320 triệu Đài tệ đầu tư, và những bất đồng giữa các nhà đầu tư đã khiến bộ phim rơi vào tình thế khó khăn. Điều trớ trêu hơn nữa là sự chênh lệch đáng kể giữa hiệu ứng truyền miệng và hiệu quả thương mại. Mặc dù độ phổ biến của chương trình đã lập kỷ lục mới trên nền tảng vào ngày đầu tiên, nhưng nó lại sụt giảm một cách kỳ lạ vào ngày hôm sau, khi cư dân mạng đùa rằng họ sẽ mang cả chậu đến xem và nôn mửa, ám vì những con số bị thổi phồng. Tuy nhiên, với hơn 80 quảng cáo, hiệu quả thương mại của chương trình lại cực kỳ mạnh mẽ. Sự chênh lệch này phản ánh tình trạng kinh tế lưu lượng truy cập đang vượt quá sự chân thành trong sáng tạo. Những người có sức ảnh hưởng hàng đầu được hỏi, công việc của họ thay đổi rất nhiều và tính cách cũ người khiến họ khó kiểm soát được dòng chảy. Thất bại của Cao Sơn Hải đã đặt dấu hỏi về vị thế ngôi sao hàng đầu của Trình Nghị. Khán giả nhận thấy chất lượng phim của anh rất chênh lệch. Lục Liên Tháp với rating 8.5 và Lưu Ly với rating 7.4 được coi là kinh điển, nhưng những bộ phim truyền hình như Trầm Hương Như Vụn 5.9 và Hát Cùng Em 5.6 đều bị giới phê bình đánh giá là thất bại. Cư dân mạng kết luận, diễn xuất của Trình Nghị không thể cứu vãn được kịch bản vốn đã nhiều khuyết điểm. Mặt khác, tính cách của Thành Nghị cũng bị coi là không phù hợp với những ngôi sao hàng đầu, và người hâm mộ gọi anh là cựu binh. Anh không bao giờ lướt web, thích câu cá và uống trà, và kín đáo trong các hợp đồng quảng cáo. Sự chân thực vụng về này như một làn gió mới, nhưng lại gặp khó khăn trong cuộc cạnh tranh về lượng người xem, vốn đòi hỏi sự xuất hiện và lan truyền liên tục. Như một cư dân mạng đã thẳng thắn nhận định, những ngôi sao hàng đầu cần phải liên tục tạo ra những tác phẩm chất lượng cao để khẳng định bản thân, và thất bại của Đi Đến Núi và Biển chứng tỏ Thành Nghị thiếu khả năng duy trì một bộ phim truyền hình ổn định.